Trung Quốc ẩn giấu điều gì? 20 kỳ quan huyền bí ít người dám đặt chân tới. Có những nơi trên bản đồ Trung Quốc không chỉ để ngắm, mà để cảm nhận. Nơi núi đá nhọn hoắt vươn lên giữa mây mù, nơi rừng già thì thầm những câu chuyện nghìn năm, nơi hồ nước trong đến mức tưởng như có thể soi thấy ký ức của một thành phố đã mất. Đây không phải là hành trình du lịch thông thường, mà là chuyến bước vào ranh giới giữa thiên nhiên hoang sơ và truyền thuyết cổ xưa, nơi mỗi con đường mòn, mỗi dòng nước chảy đều mang theo dấu ấn của thời gian. Từ núi thiêng, sa mạc biết hát, rừng nguyên sinh bị lãng quên cho đến những hồ nước được tin là nơi trú ngụ của thần linh, tất cả đang chờ bạn khám phá. Và biết đâu, sau chuyến đi này, thứ thay đổi không chỉ là góc nhìn của bạn về thế giới, mà còn là cách bạn nhìn lại chính mình. 1. Khu danh thắng Libo Giang Giang, tỉnh Quý Châu. Libo Giang Giang là di sản thế giới được UNESCO công nhận, nổi bật với những dãy núi đá vôi sắc nhọn, các dòng sông trong veo, hang động sâu thẳm và thác nước hùng vĩ. Rừng cây nơi đây dày đặc, tràn đầy sức sống nguyên sơ. Điểm nhấn đặc biệt là cây cầu Thiên Cung đã tồn tại hàng trăm năm. Người dân địa phương tin rằng cây cầu được xây dựng bằng những nghi lễ linh thiêng, căn chỉnh theo vị trí của các vì sao trên bầu trời. Du khách có thể băng qua những con đường mòn trong rừng rậm, khám phá các hang động khổng lồ hoặc nhẹ nhàng trôi thuyền trên những dòng sông xanh ngọc. Âm thanh của nước chảy hòa cùng tiếng lá rừng khiến mọi thứ trở nên yên bình và vượt ra ngoài khái niệm thời gian. 2. Đồi chè Ian Nan Phây, thành phố Mai Châu. Đồi chè Ian Nan Phây là những triền đồi xanh mướt trải dài, phủ kín bởi các luống chè tươi tốt. Không khí nơi đây mang mùi hương dịu ngọt, trong lành của lá chè, hòa cùng tiếng gió khẽ lay động tán cây. Những thửa chè cổ này cho ra đời một trong những loại trà xanh ngon nhất Trung Quốc, và việc thu hái vẫn được thực hiện thủ công như nhiều thế hệ trước. Truyền thuyết địa phương kể rằng một nữ thần trà từng giáng trần, dạy con người cách tạo ra trà hoàn hảo, và linh hồn bà vẫn âm thầm bảo hộ cho vùng đất này. Người ta tin rằng nếu uống trà nơi đây với tấm lòng thanh thản, bạn sẽ tìm thấy sự bình tĩnh và sáng suốt. Du khách có thể tham gia các tour trải nghiệm, tự tay hái chè, thưởng trà tươi và dạo bước giữa những triền đồi xanh mát. 3. Hồ Thiên Đảo, tỉnh Chiết Giang. Hồ Thiên Đảo, còn gọi là Hồ Nghìn Đảo, sở hữu làn nước xanh trong và hơn 1.000 hòn đảo lớn nhỏ phủ đầy cây xanh. Dưới mặt hồ là dấu tích của một thành phố cổ đã bị nhấn chìm từ nhiều thập kỷ trước. Khi ngồi thuyền lướt trên mặt nước, mỗi hòn đảo đều mang đến cảm giác như đang che giấu một câu chuyện riêng. Truyền thuyết địa phương nói rằng linh hồn của những ngôi làng cổ vẫn còn tồn tại dưới đáy hồ, và đôi khi người ta nghe thấy tiếng chuông chùa vang vọng từ lòng nước sâu. Du khách có thể du ngoạn giữa các đảo, ghé thăm những ngôi đền nhỏ hoặc lặn xuống làn nước trong để chiêm ngưỡng tàn tích của thành phố đã mất. Nơi đây là sự hòa quyện tĩnh lặng giữa vẻ đẹp thiên nhiên, lịch sử và bí ẩn. 4. Núi Chaya, tỉnh Tứ Xuyên. Núi Chaya gần như quanh năm chìm trong làn sương mù dày đặc, những vách đá cao vươn lên trên các thung lũng xanh tươi, rực rỡ hoa dại mỗi độ xuân về. Điều làm nên nét đặc biệt của nơi này chính là cảm giác tĩnh lặng và linh thiêng lan tỏa trong không khí. Dọc theo các lối mòn leo núi là những ngôi đền đạo giáo cổ, nơi các đạo sĩ đã tìm đến tu hành suốt hàng trăm năm. Du khách có thể bước đi trên chính những con đường mà các tín đồ xưa từng sử dụng. Người dân địa phương kể rằng một đạo sĩ từng tu luyện tại đây, tìm ra bí quyết trường sinh trong làn sương núi, và linh hồn ông vẫn đang bảo vệ ngọn núi. Dù là leo núi hay chỉ ngồi bên dòng suối, nơi này cũng khiến bạn cảm thấy mình là một phần của điều gì đó rộng lớn hơn rất nhiều. Năm. Bậc thềm nước trắng, tỉnh Vân Nam. Bậc thềm nước trắng ở Vân Nam mang vẻ đẹp như bước ra từ một thế giới khác. Dòng nước giàu khoáng chất đã bồi đắp nên những bậc thềm đá vôi trắng sáng suốt hàng nghìn năm. Vào mùa khô, chúng lấp lánh dưới ánh mặt trời như một biển trắng khổng lồ. Nước chảy trong veo và chậm rãi, uốn lượn thành những đường cong mềm mại, gần như phát sáng. Người Nasi địa phương tin rằng nơi đây sở hữu sức mạnh chữa lành và là điểm giao hòa giữa trời và đất. Truyền thuyết kể rằng các vị thần đã tạo ra những bậc thềm này như một tấm gương phản chiếu bầu trời. Các tín đồ tìm đến để ngồi yên lặng, lắng nghe tiếng nước và cảm nhận sự an yên sâu thẳm. Chỉ cần hít một hơi thật sâu, bạn sẽ cảm nhận được bầu không khí tinh khiết và cổ xưa bao trùm nơi này. 6. Công viên địa chất quốc gia Kekitua 2, Tân Cương. Công viên địa chất quốc gia Kekitua 2 nổi tiếng với những cấu trúc đá độc đáo và vẻ đẹp thiên nhiên mang sức mạnh nguyên sơ. Nơi đây giống như khoảnh khắc trái đất đang phô bày toàn bộ sự hùng vĩ của mình. Những vách đá granite khổng lồ,
Các triền đồi nối tiếp nhau và những khu rừng rậm trải dài bất tận tạo nên khung cảnh vừa rộng lớn vừa mạnh mẽ. Du khách sẽ bắt gặp những hẻm núi sâu, các lớp đá xếp chồng ghi lại dấu ấn của hàng triệu năm lịch sử, cùng những cột đá sừng sững như các tòa nhà chọc trời tự nhiên. Không gian nơi đây yên tĩnh, hùng tráng và khiến con người cảm thấy nhỏ bé trước thiên nhiên. Mọi người tìm đến Keiki Tour 2 để leo núi, trekking hoặc chỉ đơn giản là tản bộ trong rừng, cảm nhận sự kết nối sâu sắc với mặt đất và thời gian. 7. Thác Bai Giang, tỉnh Chiết Giang. Thác Bai Giang đổ thẳng từ độ cao hơn 100 mét xuyên qua khu rừng rậm rạp xanh mướt. Tiếng thác vang dội từ rất xa, khiến bạn nghe thấy âm thanh trước cả khi kịp nhìn thấy dòng nước. Hơi nước bốc lên từ hồ phía dưới mang lại cảm giác mát lành, khiến toàn bộ khu vực trở nên tươi mới và tràn đầy sức sống. Dân gian truyền lại rằng mỗi khi một khởi đầu mới hay một sinh mệnh sắp chào đời, từ thác nước sẽ lan tỏa một mùi hương kỳ diệu. Người ta tin mùi hương ấy mang theo phúc lành của các vị thần, đem đến may mắn, thịnh vượng và niềm vui cho những ai ghé thăm. Du khách có thể men theo đường mòn xuống chân thác hoặc leo lên các điểm ngắm cảnh cao để chiêm ngưỡng toàn bộ khung cảnh hùng vĩ. Dù lựa chọn cách nào, nơi đây cũng khiến người ta khó lòng rời đi. 8. Hồ Thiên Trì, tỉnh Cát Lâm. Hồ Thiên Trì, còn gọi là Hồ Trời, nằm trên dãy núi Trường Bạch, trong lòng một miệng núi lửa cổ ở độ cao hơn 2.000 mét. Mặt hồ xanh thẳm, phản chiếu rõ nét những đỉnh núi phủ tuyết trắng xung quanh. Mọi thứ hiện ra sắc nét, tinh khiết và gần như không tì vết. Người Mãn Châu địa phương xem hồ là vùng đất linh thiêng, nơi cư ngụ của một linh long mang lại sự bình an cho bất kỳ ai được tận mắt chiêm ngưỡng. Vào những ngày nắng đẹp, mặt nước gần như phát sáng, tạo cảm giác vừa huyền bí vừa thanh khiết. Du khách có thể đi bộ dọc các lối mòn, chèo thuyền trên hồ hoặc chỉ ngồi yên lặng để cảm nhận khung cảnh. Nơi đây mang lại cảm giác tách biệt hoàn toàn khỏi thế giới ồn ào bên ngoài. 9. Rừng Hồ Dương Populus Euphraitica, Nội Mông. Sâu trong sa mạc Nội Mông tồn tại rừng Hồ Dương Populus Euphraitica, nơi những thân cây màu vàng với dáng xoắn vặn mọc lên ở vùng đất gần như không gì có thể sinh tồn. Chúng đã sống sót qua hàng nghìn năm giữa cát nóng và gió khắc nghiệt. Những câu chuyện cổ kể rằng từng có một bộ tộc cổ đại sinh sống tại đây và linh hồn của họ giờ đang bảo vệ những hàng cây. Một số người nói họ nghe thấy tiếng thì thầm trong gió hoặc nhìn thấy những ánh sáng kỳ lạ vào ban đêm. Vào mùa thu, lá cây chuyển sang sắc vàng rực rỡ, khi hoàng hôn buông xuống cả khu rừng như phát sáng giữa sa mạc. Bạn có thể đi bộ hoặc lái xe xuyên qua khu rừng và ghi lại hình ảnh những thân cây cứng cỏi, tuyệt đẹp nổi bật giữa không gian hoang vu. 10. Hẻm núi Gu Long, Thanh Viễn. Hẻm núi Gu Long ở Thanh Viễn bao phủ bởi rừng xanh rậm rạp, những vách đá khổng lồ, thác nước và cây cầu kính dài nhất thế giới. Bước đi trên cây cầu trong suốt treo lơ lửng cao phía trên hẻm núi mang lại cảm giác phấn khích mạnh mẽ. Truyền thuyết địa phương kể về một thành phố đã mất nằm sâu bên trong, được canh giữ bởi những linh hồn cổ xưa. Một số du khách nói rằng họ nghe thấy những tiếng nói rất khẽ hoặc nhìn thấy những ánh sáng vụt qua trong rừng. Bạn có thể trekking, băng qua cầu kính hoặc chèo thuyền dọc theo dòng sông. Đây là nơi lý tưởng nếu bạn muốn vừa phiêu lưu vừa cảm nhận chút bí ẩn. 11. Thành phố Ma Quỷ, Tân Cương. Thành phố Ma Quỷ hay công viên địa chất Gia Đan nằm giữa sa mạc Tân Cương và trông như một hành tinh khác. Những cơn gió mạnh đã bào mòn đá sa thạch thành các cột đá cao với hình thù kỳ dị, tạo nên những chiếc bóng dài trên mặt đất. Toàn bộ không gian mang cảm giác hoang lạnh và tĩnh lặng. Truyền thuyết địa phương nói rằng đây là tàn tích của một thành phố cổ tham lam từng bị các vị thần hủy diệt. Người ta tin rằng tiếng gió thổi qua những khe đá chính là tiếng khóc của các linh hồn còn sót lại. Bạn có thể đi bộ theo các lối mòn hoặc cưỡi lạc đà giữa những khối đá kỳ lạ. Đây là một trong những cảnh quan kỳ dị và ám ảnh nhất bạn từng thấy. 12. Tây Hồ, Hàng Châu, Chiết Giang. Tây Hồ ở Hàng Châu là di sản UNESCO, nổi tiếng với vẻ đẹp cổ điển đặc trưng của Trung Hoa. Những hàng liễu rủ soi bóng xuống mặt nước, các ngôi tháp cổ và cây cầu đá nằm rải rác ven hồ, phía xa là những ngọn đồi thoai thoải làm nền. Nơi đây đã đi vào tranh vẽ và thi ca suốt hơn 1.000 năm. Truyền thuyết nổi tiếng nhất kể về một nàng tiên đem lòng yêu người phàm, và câu chuyện của họ được cho là vẫn sống trong từng gợn sóng trên mặt hồ. Du khách có thể thuê thuyền chèo, đạp xe dọc theo các con đê, ngắm bình minh ở cầu đoạn hay ghé thăm những khu vườn và ngôi chùa yên tĩnh. Không gian nơi đây nhẹ nhàng, lãng mạn và mang cảm giác vượt khỏi thời gian. 13. Cao nguyên Tây Tạng, Thanh Hải, Tây Tạng.
Cao nguyên Tây Tạng nằm ở độ cao hơn 14.000 feet và được mệnh danh là mái nhà của thế giới. Những dãy núi phủ tuyết, hồ nước đóng băng và bầu không khí loãng, trong vắt khiến nơi đây như rìa tận cùng của hành tinh. Bạn có thể bắt gặp những loài động vật hiếm như báo tuyết hay linh dương Tây Tạng. Các thánh địa và tu viện xuất hiện khắp nơi. Người dân tin rằng những hồ nước trên cao chứa linh hồn của các vị thần và mang lại phước lành cho du khách. Bạn có thể lái xe trên những con đường cao nguyên, trekking qua các thung lũng hẻo lánh hoặc thăm những tu viện cổ xưa. Sự tĩnh lặng và khung cảnh nơi đây sẽ ở lại trong bạn rất lâu. 14. Núi Vũ Di, Phúc Kiến. Núi Vũ Di ở Phúc Kiến là di sản UNESCO, nổi tiếng với những vách đá hùng vĩ, đồi chè và các đỉnh núi phủ sương mù. Đây là cái nôi của trà đá Vũ Di trứ danh. Ngọn núi này gắn bó sâu sắc với văn hóa trà Trung Hoa, bởi chính nơi đây đã khai sinh ra loại trà nổi tiếng ấy. Truyền thuyết về núi Vũ Di gắn liền với những bậc trà sư cổ đại, được cho là đã thiền định trong các hang động và khám phá ra bí quyết của chén trà hoàn hảo. Người ta tin rằng linh hồn của trà vẫn còn sống trong những thung lũng của ngọn núi, dẫn lối cho những ai tìm kiếm trí tuệ. Phong cảnh nơi đây giống như tranh thủy mặc sống động và mọi thứ đều mang cảm giác yên bình, vượt ngoài thời gian. 15. Núi Hoàng Sơn, An Huy. Hoàng Sơn hay còn gọi là núi vàng là ngọn núi nổi tiếng nhất Trung Quốc và điều đó hoàn toàn có lý do. Những đỉnh đá granite sắc nhọn, cây thông cổ vặn mình trong sương gió, suối nước nóng và biển mây cuồn cuộn khiến cảnh sắc nơi đây trông như không có thật. Con người đã vẽ tranh và viết về Hoàng Sơn suốt hàng thế kỷ. Người dân địa phương tin rằng các bậc tiên nhân từng sinh sống tại đây và vẫn đang dõi theo những con đường mòn trên núi. 4 kỳ quan nổi tiếng nhất là Bình Minh, Thông Cổ, tuyết mùa đông và biển mây bên dưới các đỉnh núi. Du khách có thể leo những bậc đá dốc đứng, nghỉ lại qua đêm trên đỉnh để ngắm mặt trời mọc và bước đi trên những lối mòn có tầm nhìn choáng ngợp. Hành trình vất vả nhưng hoàn toàn xứng đáng. 16. Khu danh thắng Canas, Tân Cương. Nằm ở vùng xa xôi của Tân Cương, khu danh thắng Canas là nơi hội tụ giữa vẻ đẹp và sự bí ẩn, nơi cảnh quan có thể thay đổi chỉ trong chớp mắt. Hồ Canas đổi màu từ xanh ngọc lam sang xanh lục bảo tùy theo mùa, được bao quanh bởi rừng rậm và những đỉnh núi phủ tuyết. Bí ẩn lớn nhất nơi đây là quái vật hồ Canas. Người dân địa phương tin rằng có một sinh vật khổng lồ canh giữ mặt nước và vẫn có người báo cáo đã nhìn thấy nó. Du khách có thể đi thuyền trên hồ, leo lên các điểm ngắm cảnh hoặc dạo bước trong rừng bạch dương chuyển vàng rực vào mùa thu. Những loài động vật hoang dã như sói và hươu vẫn tự do sinh sống tại đây. Cảm giác nơi này tách biệt hoàn toàn khỏi thế giới bên ngoài và đầy những điều chưa được giải đáp. 17. Tam Thanh Sơn, Giang Tây. Tam Thanh Sơn ở Giang Tây là ngọn núi đạo giáo linh thiêng với những cột đá granite khổng lồ vươn thẳng lên trời như những tòa nhà chọc trời. Sương mù lơ lửng giữa các đỉnh núi khiến khung cảnh trở nên huyền ảo. Đây là một trong những thánh địa đạo giáo quan trọng nhất Trung Quốc, với các ngôi đền được xây dựng trực tiếp vào vách đá. Truyền thuyết kể rằng 3 đỉnh núi chính tượng trưng cho 3 vị thần đạo giáo và các bậc tiên nhân đã đạt được giác ngộ tại nơi này. Du khách có thể đi bộ trên những lối mòn hẹp, băng qua các cây cầu treo trên không và đứng trên những bệ ngắm cảnh treo leo bên vách núi sâu hun hút. Khung cảnh và sự tĩnh lặng nơi đây mang lại cảm giác như đang bước đi giữa chốn thiên giới. 18. Đạo Thành Á Đinh, Tứ Xuyên. Nhiều người biết đến Cửu Trại Câu, nhưng rất ít người từng nghe về đạo Thành Á Đinh, nơi thường được gọi là vùng đất tinh khiết cuối cùng trên trái đất. 3 đỉnh núi tuyết linh thiêng cao hơn 19.000 feet sừng sững phía trên những hồ băng màu ngọc lam, đổi sắc theo ánh sáng. Hồ sữa chuyển sang màu trắng đục vào mùa hè, trong khi hồ ngũ sắc có thể hiện ra 5 gam màu khác nhau chỉ trong một ánh nhìn. Toàn bộ thung lũng nằm ở độ cao hơn 14.000 feet, khiến không khí loãng và bầu trời như gần hơn bất kỳ nơi nào khác ở Trung Quốc. Mùa thu mang đến những thảo nguyên vàng rực và rừng cây đỏ thẫm mà gần như không có xe du lịch nào chạm tới. Đây là một trong những cảnh quan cấp độ di sản thế giới yên tĩnh nhất trong cả nước. 19. Sa mạc Baden Jaran, Cam Túc. Ai cũng biết sa mạc Gobi, nhưng Baden Jaran lại ẩn chứa những cồn cát cố định cao nhất hành tinh, có nơi vượt quá 1.600 feet. Giữa những cồn cát khổng lồ này là hơn 140 hồ nước vĩnh cửu, có hồ nước ngọt, có hồ mặn hơn cả biển chết, đổi màu hồng, xanh lục hoặc xanh thẫm. Khi gió thổi mạnh, các đụn cát phát ra âm thanh trầm vang như tiếng hát, có thể cảm nhận rõ trong lồng ngực. Những mạch nước ngầm dưới lòng đất duy trì sự sống cho các hồ nước ở nơi gần như không có mưa. Lạc đà thong thả bước qua mặt hồ, phía sau là những bức tường cát cao hơn 1.600 feet, một khung cảnh không thể tìm thấy ở bất kỳ nơi nào khác. 20. Hồ Nhĩ Hải, Vân Nam. Trong khi Tây Hồ được ca tụng trong vô số bài thơ,
thì Hồ Nhĩ Hải lại là một người khổng lồ trầm lặng mà nhiều du khách bỏ qua. Hồ có hình dáng giống hệt một chiếc tai người và mỗi buổi sáng phản chiếu dãy núi Thương Sơn cao khoảng 13.000 feet. Nước hồ trong đến mức có thể nhìn thấy cá bơi sâu hơn 13 feet dưới mặt nước. Ngư dân người Bạch địa phương vẫn sử dụng chim cốc để đánh cá theo cách truyền thống xưa. Ở bờ phía đông, những ngôi làng cổ đã tồn tại hơn 1.000 năm với rất ít thay đổi. Vào mùa xuân, toàn bộ bờ hồ nhuộm hồng bởi hoa lê nước trôi lững lờ trên mặt hồ, tạo nên một khung cảnh yên bình và thơ mộng. Nếu bạn cảm nhận được vẻ đẹp và sự huyền bí của những vùng đất này, đừng quên nhấn like để tiếp thêm động lực cho những hành trình tiếp theo. Subscribe kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những địa điểm kỳ lạ, những câu chuyện cổ xưa và những góc khuất ít người biết đến trên thế giới. Và nếu nơi nào trong video khiến bạn ấn tượng nhất, hãy để lại bình luận, biết đâu điểm đến tiếp theo sẽ chính là nơi bạn chọn.